Xin chào tất cả mọi người. Lần đầu tiên Nga xin gửi lời chào đến chương trình Ba Story cũng như vị khách mời đặc biệt có mặt trong ngày hôm nay, đó là chị Bạch Nga. Hình profile Facebook của em. Xin chào các anh chị và các bạn. Tôi xin giới thiệu tôi là Vũ Thị Kim Cúc, hiện là phó phòng đào tạo, giáo viên, tiếp viên trưởng của đoàn tiếp viên hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines. Đây là Cúc. Xin chào, em tên là Lê Ngọc Hải. Hiện tại đang là tiếp viên phục vụ khoang thương gia của hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines. Em là tiếp viên Nguyễn Thị Đoàn Ba, hiện đang là tiếp viên hạng phổ thông của hãng hàng không quốc gia Việt Nam. Chúng em là những du học sinh Mỹ có mặt trên chuyến bay VN001 từ San Francisco về sân bay Vân Đồn ngày 8 tháng 5 vừa qua. Xin chào tất cả các anh chị và các bạn. Cho đến thời điểm này, Trà đã bay được 22 năm. Rất vui là tôi lại có cơ hội được chia sẻ về một giáo viên, một tiếp viên trưởng rất là đặc biệt của đoàn tiếp viên chúng tôi, đó là chị Bạch Nga 6. Nói đến chị thì không thể diễn đạt bằng hai từ trong tính cách của chị. Vì nhớ đến chị với tôi luôn là hài hước, quyết đoán, nhiệt tình. Để mà nhận xét về chị Nga thì thực sự là tôi cũng xin phép được nhận xét là chị là người rất là vui tính, rất là mạnh mẽ và đặc biệt là cũng rất là tinh tế. Thông minh, vui tính, tận tình và tình cảm. Luôn là trung tâm, là tâm điểm cho sự hài hước, cho tiếng cười. Cô Bạch Nga 6 là một giáo viên tận tâm, nhiệt huyết, chân thành và tràn đầy năng lượng, năng động và biết quan tâm đến người khác. một người đồng nghiệp tuyệt vời, rất dễ thương, Trách nhiệm, hòa đồng và là một người phụ nữ trẻ trung, năng động, rất thân thiện, xinh đẹp. Và trong lớp thì cô luôn tạo một cái không khí rất là vui tươi và không hề căng thẳng. Và khi đi làm cũng vậy, dù công việc có nhiều đến đâu thì khi mà gặp cô thì cô luôn truyền tải một cái năng lượng rất là tích cực, rất là vui tươi đến cho mọi người. Trong suốt quá trình từ khi mới ra bay cho đến công tác giảng dạy ở sau này, Trà đã có rất nhiều cơ hội được cộng tác cùng với chị Nga trên tất cả chuyến bay cũng như là ở trên lớp. Đối với tôi thì chị Nga 6 với tôi cùng đồng hành với nhau 25 năm. Và 20 năm đến đấy thì chúng tôi công tác ở cả hai lĩnh vực. Thứ nhất là tiếp viên đi bay và một công việc nữa là cùng là giáo viên và đào tạo các tiếp viên. Vì em là con trai, đâm ra là kiểu như là kỹ năng của em rất là khô và cứng, nhưng mà ban đầu em rất là sợ, nhưng mà cuối cùng cô lại không trách mắng em, cũng không nổi giận với em, thay vào đó lại rất kiên nhẫn, chỉ cho em từng động tác một, chỉ cho em từ cách đứng, chỉ cho em từ cách đi, chỉ cho em từ cách đọc menu. Và có lẽ là đối với em cái kỷ niệm đó không bao giờ quên được. Chị Nga là một trong những người mà có khả năng chụp ảnh selfie rất là tốt ạ. Những hình ảnh selfie của chị tôi thấy rất là đẹp. Và tôi có thể chia sẻ cùng với các anh chị và các bạn ở đây cái hình ảnh của chúng tôi trong những lần đi công tác cùng nhau, trong những lần được giảng dạy cùng nhau. Wow. Đây là Thái Lan. Chị Nga selfie ha. Chị nào đi chơi là phải mời chị Nga đi cùng. Dạ. Đây là chuyến bay Tết ạ. Dạ vâng. Và tổ chức sinh nhật cho Cúc. Trên máy bay luôn hả? Dạ vâng ạ. Nga chúc chị luôn luôn xinh đẹp, trẻ trung và tràn đầy năng lượng như chị đã và đang, để tiếp tục truyền cái năng lượng tích cực cũng như là truyền cảm hứng yêu nghề đến các đồng nghiệp của mình cũng như là các em tiếp viên của Vietnam Airlines. Tôi mong bạn tôi luôn thành công và may mắn trên con đường sự nghiệp và luôn hạnh phúc bên gia đình. Kính chúc cô thật nhiều sức khỏe, luôn xinh đẹp và là niềm tự hào của đoàn tiếp viên Vietnam Airlines. Em mong cô luôn luôn mạnh khỏe, luôn luôn giữ được sự trẻ trung, luôn luôn hạnh phúc. Và em hy vọng rằng cô sẽ luôn giữ cái ngọn lửa đam mê, cái nguồn năng lượng tích cực và cái tình yêu thương đồng nghiệp để có thể lan truyền và lan tỏa đến cho mọi người. Em cũng chúc cô sẽ luôn luôn xinh đẹp và thật nhiều sức khỏe để có thể nhận được nhiều yêu thương. Cuối cùng thì cho tôi xin được cảm ơn chị Nga, một trong những cánh chim không mỏi của đoàn tiếp viên. Chị cũng là một trong những người mà nâng cánh những cái giấc mơ bay của các thế hệ tiếp viên của chúng tôi. Và xin chúc cho chị luôn luôn mạnh khỏe, xinh đẹp và ngày càng thành công hơn nữa trong công việc mà chị đã gắn bó suốt 25 năm qua. Lý do chúng em chọn tham gia trên chuyến bay này là vì dịch bệnh Covid-19 ở Mỹ đang càng ngày trở nên trầm trọng. Ký túc xá đóng cửa, một số bạn không có nơi ở và visa của chúng em cũng gần hết hạn. Chúng em phải trở về Việt Nam để renew lại. Cho nên chúng em cảm thấy rất vui mừng và biết ơn khi được chọn trở thành hành khách trên chuyến bay VN001.
Và lời cuối cùng thì cho chúng em xin gửi lời cảm ơn đến chính phủ Việt Nam và Đại sứ quán Việt Nam cũng như là hãng hàng không Việt Nam Airlines đã tạo điều kiện tốt nhất cho tụi em được có cơ hội trở về nước trong thời điểm này. Đối với tụi em thì có lẽ đây là cuộc hành trình đáng nhớ nhất và tụi em mong rằng trong tương lai thì Vietnam Airlines có thể có nhiều chuyến bay thương mại hơn giữa Mỹ và Việt Nam để chúng em có cơ hội được bay cùng Vietnam Airlines đến Mỹ cũng như là từ Mỹ về Việt Nam. Xin cảm ơn ạ. Xin cảm ơn. Chúng em xin cảm ơn ạ. Xúc động quá ạ. Tự hào dễ thiện quá. Dustin làm em ngạc nhiên quá. Đúng là ngạc nhiên thật. Trước chuyến bay. Xin chào mọi người, mình là Huy, mình là bạn của bác sĩ Thuận rất nhiều năm rồi. Xin chào mọi người, mình là Hạnh, hiện tại mình đang làm công việc trợ lý tại phòng khám và heo dưới sự lãnh đạo của bác sĩ Thuận. Hello, Tỷ xin chào anh Thuận, anh bác sĩ Thuận của Tỷ. Hi everyone, my name's Paul and I'm a Vietnamese expat who lives and works here in Ho Chi Minh City, Vietnam. Và lời nói đầu tiên cho phép Tỷ gửi lời chào, lời cảm ơn trân trọng nhất tới anh, người anh trai của Tỷ, người bác sĩ, người thầy của Tỷ đã giúp Tỷ trong thời gian vừa qua. Phải nói là mình rất là vinh dự khi phải chung với bác. Bác là một vị bác sĩ rất là vừa có tâm, có tầm và rất là dễ thương. Còn đối với nhân viên thì bác rất là dễ thương, không có la mắng, nhiều lúc còn hay mua gà cho tụi mình ăn lắm. Trong quá trình quen biết bác sĩ Thuận, mình cảm thấy bác sĩ Thuận là một bác sĩ rất có tâm, luôn luôn quan tâm tới những người xung quanh, bạn bè và những người thân. Bác làm việc từ sáng đến chiều là ở bệnh viện quận 4, rồi sau đó bác về phòng khám, bác lại tiếp tục khám bệnh cho đến 9 giờ tối, nhiều lúc còn quên ăn quên uống luôn. Thì đối với mỗi bệnh nhân, bác đều đưa ra những cái thông tin cho họ khám bệnh, những cái thông tin rất là chính xác, thông tin vừa chính xác vừa dễ hiểu và là đánh vào tâm lý. Thì Hạnh nhiều lần được nghe lỏm những cách tư vấn của bác, cảm thấy rất là thích. Ngày hôm nay Tỷ biết bên phòng khám của mình có làm một cái clip để cảm ơn anh, cảm ơn người anh của Tỷ là vì vừa rồi đã dành cái thời gian chăm sóc cho tất cả các bệnh nhân trong thời gian của dịch Covid. Recently, I had a very close brush with COVID-19 after I had traveled on the same plane as patient number 17 from London back to Hanoi. Immediately after I returned, I had also developed a fever, and so I went to see Dr. Anthony, who ran some tests and scans. The result of the scans, as well as my symptoms, led the doctors and also the authorities to suspect that I had been infected with COVID. And I was immediately transferred by Dr. Anthony to the CDC hospital in Ho Chi Minh City. Dịch Covid, người nhà ai cũng sợ vì bị bệnh dịch đó. Nhưng riêng anh nói riêng và những bác sĩ khác nói chung ở Việt Nam đã quá là strong, vượt qua được cái khó khăn mà đến tận bệnh viện chăm sóc cho những bệnh nhân, điều trị cho họ và giúp cho họ vượt qua cái nỗi sợ về cái chết. Cái đợt Covid-19 bùng nổ rồi thì bác lại là một trong những người trong tuyến đầu chống dịch tại bệnh viện quận 4. Thì ngay từ lúc có những cái ca F1, F2 tiếp xúc gần với ca dương tính liên hệ với bác thì bác gọi điện lại cho họ ngay, tư vấn những cái điều họ cần làm và trấn an cho họ. Sau khi có cái lệnh tập trung đi điều trị Covid tại bệnh viện thì bác đi ngay và luôn, không hề sợ hãi. Bác nói một câu mà khiến ai cũng nhớ cả: bác không đi thì anh đi. Fortunately, all of my tests came back as negative for COVID-19, but it was definitely a scary time, and I have to say that
It was only because of Dr. Anthony's constant reassurances, his advice, guidance, and friendship that really helped me to get through that period. Thì nhân cái dịp này mình muốn gửi lời cảm ơn đến bác, đặc biệt bác Thuận cũng như là các vị y bác sĩ ở trong cái tuyến đầu chống dịch corona này. Nếu mà không có họ, không có nhân viên bác sĩ, vị y bác sĩ, không có đội ngũ y tế thì không biết là cái dịch corona này nó ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta như thế nào. I also really want to thank all of the nurses and the doctors for putting yourselves on the front line of this battle against this pandemic. Your commitment, your dedication, and your bravery deserve our deepest gratitude. You are all our heroes, so thank you so much for everything that you do. Em cũng muốn là đại diện cho phòng khám của mình, những anh chị phòng khám của mình một lần nữa chân thành cảm ơn anh. Anh bác sĩ Thuận tuyệt vời. Xúc động à. Dustin làm em ngạc nhiên quá. Đúng là ngạc nhiên thật. Oh. Wow. Dustin. You. My heroes. Những người anh hùng của em. Em đứng ở ngoài đây, em xin lỗi là em xem lén cảm xúc của hai anh chị. Em không kìm được. Welcome to Bar Story. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go. Xin cảm ơn mọi người đã xem đến những giây cuối cùng của video vừa rồi. Hy vọng là video này đã truyền đến cho mọi người rất là nhiều sự tích cực. Và hãy cùng với Dustin chia sẻ lòng biết ơn của mình đối với những ai mà bạn biết đang làm trong những ngành nghề mà phải đương đầu trực tiếp với dịch Covid-19 tại Việt Nam. Với 2 hashtag cảm ơn người hùng và thank you hero để có thể san sẻ một phần nào đó cũng như là tỏ cái lòng biết ơn đối với những người đã cống hiến quên mình vì chúng ta. Và Dustin hy vọng là được đọc những cái câu chuyện, những lời chia sẻ, những lời cảm ơn của tất cả các bạn ở trên các cái trang mạng xã hội. Cảm ơn mọi người rất nhiều.